Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay để tiếp tục series các món nấu, chúng ta sẽ thực hiện món vịt nấu chao nha các bạn. Một trong những cách hấp dẫn nhất để chế biến món vịt theo khẩu vị Việt. Vịt được khử mùi đúng cách, vừa mềm vừa béo, kết hợp cùng với nước lẩu đậm đà thơm nức mùi chao, hòa cùng một chút vị ngọt bùi của khoai môn, ngon vô cùng. Toàn bộ cách làm món này mình cố gắng chia sẻ tường tận nhất có thể để ai cũng có thể làm được sau khi xem xong video này. Nào chúng ta cùng vào bếp nha các bạn. Cũng như lần trước, mình mời các bạn tham khảo qua chi tiết, nguyên liệu và liều lượng để chuẩn bị trước khi bắt đầu nha. Trước hết mình sẽ sơ chế các nguyên liệu thơm. Đầu tiên thì mình băm nhỏ một ít hành tím. Tiếp theo mình cũng băm tỏi nhỏ luôn tương tự. Băm thêm một ít gừng nữa nha các bạn. Phần gừng còn lại này đó, mình đập dập ra như vậy. Sau đó mình băm sơ ra, để một chút nữa mình rửa vịt ha. Mấy cây sả này mình đập dập ra, sau đó cắt khúc ra như vậy. Bây giờ mình đi rửa vịt nha các bạn. Bước này rất quan trọng nên các bạn chú ý cách mình làm nha. Đầu tiên mình sẽ cho một muỗng canh muối và một muỗng canh gừng vào chén. Rót vào đây một ít rượu trắng. Rồi mình trộn đều hỗn hợp lên. Bây giờ mình sẽ lấy hỗn hợp chà sát lên phần da vịt. Các bạn nhớ là phải chà thật kỹ toàn bộ bề mặt da vịt. Chà luôn bên trong bụng vịt nha các bạn. Xong rồi mình rửa lại với nước cho thật là sạch. Mình mua vịt ở chợ Mỹ đó, hay có kèm thêm cái gói sốt cam này nè, để mình ăn cùng với vịt nướng á. Nhưng mình sẽ tận dụng luôn, ngâm vịt cho thơm ha. Hiệu quả lắm đó các bạn. Mình chặt vịt ra làm tư để ngâm cho dễ ngấm nha. Cho gói sốt cam vào và trộn đều, ngâm trong 15 phút. Nếu các bạn mua vịt mà không có gói sốt này á, thì các bạn ngâm vịt với phần gừng còn lại và thêm 4 muỗng canh rượu trắng hòa cùng nửa lít nước là được nha. Các bạn cũng ngâm 15 phút như vậy luôn. Sau 15 phút thì mình sẽ đem rửa lại toàn bộ vịt. Ngoài cách này thì các bạn có thể dùng chanh và muối hoặc muối và giấm chà sát lên vịt cũng được. Mình cố gắng sơ chế kỹ như vậy thì món này mới thơm ngon nha các bạn. Xong rồi mình lạng bỏ bớt cái phần mỡ và da vịt. Rồi mình chặt vịt ra thành từng miếng cạnh khoảng 5 cm. Đừng có chặt nhỏ quá vì khi vịt chín nó sẽ bị teo lại thêm một chút nữa nha. Trừ hao một chút để khi nấu xong nhìn thịt không bị vụn ha các bạn. Các bạn chặt như vậy là vừa nè. Chặt xong miếng nào thì mình cho qua rổ để cho thật là ráo nước. Bước 2 là ướp vịt. Mình cho vịt qua thố ướp luôn nè. Lượng thịt vịt này là 1,5 kg nha các bạn. Mình dùng khoảng 100 g phần cái chao và 30 g phần nước chao. Mình sử dụng loại chao đỏ này nè các bạn. Các bạn có thể sử dụng chao trắng cũng được, nhưng cố gắng lựa chao củ sẽ dịu và ngon hơn nha. Mình tán cho cái phần cái và nước cho nó đều ra ha. Rồi mình cho vào. Tiếp theo là cho 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào ha. 1 muỗng cà phê ớt bột Hàn Quốc. Loại nhuyễn này nè, sẽ ít cay và cho màu đẹp nữa. 2 muỗng canh màu dầu điều để tạo thêm màu sắc. 1 muỗng canh rượu nấu ăn. Mình dùng loại này nè các bạn. 1 muỗng canh hành tím, 1 muỗng canh tỏi, cho xả vào luôn ha.
trộn đều tất cả lên và để ướp ít nhất là 1 giờ. Còn nếu có thời gian các bạn ướp từ 3 đến 4 tiếng thì thịt vịt nó sẽ ngấm ngon hơn nha. Nhớ là bảo quản thịt ướp trong tủ lạnh nha các bạn. Trong khi chờ cho thịt thấm thì mình sẽ sơ chế khoai môn cùng rau cải ha. Khoai môn này nè, mình cắt ra miếng vuông, cạnh khoảng 5 đến 6 cm. To như vậy nè, khoai sẽ ít bị rã khi sôi lâu trên nồi lẩu. Khoai môn ngọt bùi là nguyên liệu không thể thiếu trong món này nha các bạn. Cải thì mình cắt ra thành khúc, độ dài khoảng chừng 5 đến 6 cm như vậy nè. Các bạn có thể thêm rau muống, mồng tơi tùy thích nha. Hành lá mình cũng cắt khúc giống như vậy luôn. Sẵn tiện mình băm thêm một chút ớt để lát nữa ăn kèm nè. Trái chanh này thì mình cắt ra luôn để chút nữa mình làm nước chấm ha. Bây giờ mình sẽ chiên khoai môn luôn nha. Cho dầu vào chảo nhiều một chút ha. Đợi cho dầu nóng nè, rồi mình cho khoai vào. Khi thấy khoai săn và hơi vàng xém mặt dưới thì mình trở qua mặt còn lại. Hơi xém vàng bên ngoài là được. Công đoạn này á sẽ giúp khoai môn khi nấu chín mềm, không bị rã trong nước lẩu nha. Chiên xong rồi mình vớt khoai ra ha. Bước 4. Nấu vịt. Mình sẽ dùng chảo này luôn cho tiện nha. Cho bớt dầu ra và mình chừa lại trong chảo khoảng 2 muỗng canh dầu. Mở lửa trở lại. Dầu nóng thì mình cho hành tím, tỏi còn lại vào. Cho tiếp 1 muỗng cà phê gừng băm. Phi lên cho thơm. Tiếp tục mình cho thịt vịt vào. Xào lên. Lúc này các bạn mở lửa lớn ha. Và tiếp tục xào cho đến khi thịt vịt nó săn lại. Xong rồi chúng ta giảm lửa nhỏ vừa và tiếp tục rim cho thịt nó rút và thấm gia vị khoảng chừng 10 phút. Bây giờ mình sẽ tạm tắt bếp và mình sang qua cái nồi lớn để nấu tiếp ha. Cho vào 1 lít nước dừa nè. Và 600 ml nước lạnh. Mở lửa lớn cho nó sôi lên, rồi mình hớt bọt sơ nha. Xong rồi giảm lửa vừa dưới mức trung bình và mình đậy nắp lại nấu cho vịt nó nhanh mềm. Sau 30 phút rồi mình mở nắp, giảm lửa nhỏ. Lúc này phần mỡ vịt nó ra nhiều á. Bạn nào không thích béo thì mình vớt bỏ cái lớp mỡ bên trên mặt ha. Và mình sẽ dùng đũa xiên thử vịt nè. Vịt mềm rồi các bạn. Mình nên nếm thử trước khi nêm gia vị ha. Nhớ là trong này đã có vị mặn của chao rồi nha các bạn. Mình nêm thêm vào 1 muỗng canh bột nêm. Thêm một chút bột ngọt để điều vị. Và nếm thử lại. Với khẩu vị của mình thì như vậy là vừa rồi đó. Nhưng các bạn cứ nêm tùy khẩu vị gia đình mình nha. Mình cho khoai môn vào cuối cùng. Vì khoai môn đã được chiên sơ nên rất nhanh chín. Chỉ cần sôi một dạo là khoai đã vừa chín á. Hoàn thành rồi đó các bạn. Mùi thơm hấp dẫn quá luôn. Cho thêm vài cọng hành vào cho dậy mùi và thêm màu sắc nè. Mình tắt bếp luôn. Tổng cộng thời gian nấu là 40 phút đó các bạn. Mình có vài lưu ý nhỏ. Nếu chưa ăn liền thì các bạn đừng cho khoai vào nha. Khi nào bắt đầu ăn rồi hãy cho khoai vào từ từ. Ăn đến đâu thì mình cho vào đến đó. Như vậy khoai sẽ bùi ngon và không bị chín nhừ. Độ mặn của từng loại chao có khác nhau nên các bạn nhớ luôn nếm thử trước khi nêm. Nên dùng chao đỏ và chao củ để món ăn thơm ngon hơn. Cách lựa chao củ thì các bạn nhìn thấy trong hũ bên dưới là nước chao, còn phần cái chao thì nó nổi lên trên. Đó là chao củ, nó sẽ béo và dịu rất là ngon. Bây giờ mình làm nước chấm nha. Cho 2 miếng chao và 1 muỗng canh nước chao vào chén, tán nhuyễn. Cho vào 2 muỗng cà phê vung đường, 2 muỗng cà phê nước cốt chanh. Khuấy đều lên. Và mình cho thêm ớt sa tế. Và các bạn có thể cho ớt băm tùy thích.
Bây giờ thì mình múc thành phẩm ra nồi nhỏ này để ăn lẩu ha. Món này phải ăn nóng sốt trên bếp như vậy mới ngon nha. Ăn kèm với bún. Cách luộc bún khô thì mình đã chia sẻ trong clip bún riêu. Bạn nào cần tham khảo thì vào link bên dưới phần mô tả của video để xem lại nha. Cho một ít bún vào chén nè. Mình trụng rau và cho vào. Rau ăn kèm thì có rau muống, mồng tơi, cải, hành cọng đều ngon nha các bạn. Rau thì tùy thích, mình có gì thì mình dùng đó nha. Thêm thịt vịt nóng hổi nè. Nhìn hấp dẫn quá. Thêm khoai môn nữa. Chan nước vào và dùng thôi. Đói bụng quá các bạn ơi. Mình mời các bạn nha. Thịt vịt chấm thêm chút chao cho đậm đà nè. Vịt mềm, không nặng mùi vịt chút nào. Lại có vị béo và mùi thơm đặc trưng của chao nữa. Khoai môn vừa bùi vừa dẻo nhưng không bị nát khi sôi lâu trên nồi lẩu. Nhiều bạn thích ăn khoai môn còn hơn là thịt vịt nữa đó các bạn. Nước lẩu vừa ăn, vị ngọt từ thịt và béo thơm từ chao đỏ rất hấp dẫn. Ăn rau được trụng vừa chín tới, thấm nước béo của nước lẩu, nóng hổi, ngon khó tả luôn. Các bạn có thể tiêu thụ lượng rau nhiều mà không hề bị ngán nha. Chúc các bạn thành công với món vịt nấu chao. Nếu thấy cách chia sẻ hay, nhớ cho mình một like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và đăng ký kênh nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau nha.